Mobi. Vào ngay đi chơi gì? AFK Mobi. Bao game chất lượng chơi ngay không phải nghỉ. AFK Mobi. Only Victory Take Care of Princess Ariel là tựa game nhập vai chiến thủ phòng thủ. Tham gia vào game, bạn sẽ được tham gia vào cuộc phiêu lưu thú vị và đầy nguy hiểm của công chúa Ariel và cung thủ Willow. Tại đây, người chơi sẽ được cùng họ bước vào các cuộc chiến đấu phòng thủ trước các đợt tấn công của các binh đoàn nổi loạn. Trò chơi sử nền đồ họa pixel 2D đậm chất cổ điển cùng phần tạo hình của các nhân vật trông vô cùng ngộ nghĩnh và dễ thương. Hiệu ứng âm thanh được thể hiện sống động, đi kèm theo đó là nhạc nền với những giai điệu kịch tính mang phong cách fantasy. Lối chơi của game đơn giản với việc bước vào mỗi màn chơi, các nhân vật sẽ tự động tấn công kẻ địch khi chúng trong tầm đánh. Bạn sẽ có thể toàn quyền điều chỉnh vị trí đứng cho từng nhân vật, sao cho mình thấy phù hợp nhất để chiến đấu phòng thủ. Mỗi màn chơi sẽ có nhiều đợt xuất hiện tấn công của các chiến binh nổi loạn mà game thủ sẽ phải cố gắng chiến đấu vượt qua. Tuy nhiên, bạn cần lưu ý là công chúa Ariel sẽ không thể tự tấn công, mà thay vào đó nàng có thể tự hồi máu cho mình và đồng đội. Việc tiêu diệt kẻ địch sẽ giúp cung thủ Willow thăng cấp, còn công chúa Ariel sẽ được thăng cấp qua việc hồi máu cho đồng đội. Kẻ địch khi bị tiêu diệt sẽ có thể rơi ra các thứ như là tiền xu, cà rốt và bơm cho người chơi ra lệnh cho nhân vật di chuyển thu thập. Bên cạnh đó, bạn còn có thể sử dụng khả năng ném bom để tiêu diệt kẻ địch, mà người ném không ai khác chính là công chúa Ariel. Ngoài ra, ở nhầm màn chơi, bạn còn có phải đối mặt với boss. Hoàn thành mỗi màn, game thủ sẽ có thể nhận về các tiền xu hoặc là bom. Tiền xu được dùng để hồi HP cho nhân vật, mua thêm bom và binh lính. Trò chơi hiện có 70 lính khác nhau cho bạn thu thập và sử dụng. Nhìn chung với lối chơi đơn giản và dễ thao tác, thì Only Victory chắc chắn sẽ mang lại những phút giây giải trí cho bạn khi trải nghiệm. Chỉ độc quyền ở AFK Mobi, kho mini game tuyệt vời hoàn mỹ, nơi mọi người vui cười không sầu bi. Quá tới thế cao, cho nhiều quá đi, vậy còn chờ chi?